Các bạn, tiếp hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu qua một service khác của Azure, đó là Key Vault. Thì đây là một cái service giúp chúng ta lưu trữ ra những thông tin bảo mật, thì giúp chúng ta quản lý giống như là cái key, secret hay là certificate. Thì khi mà chúng ta sử dụng cái Key Vault của Azure này thì chúng ta sẽ không lo lắng cái việc mà chúng ta lưu giữ những cái thông tin sensitive ở trong cái ứng dụng chúng ta. Ví dụ như khi mà chúng ta muốn kết nối tới Google thì chúng ta cần phải có cái API key và cái secret key thì của Google, thì lúc này chúng ta có thể lưu hai cái key đó ở trên cái Key Vault này, thì nó sẽ được mã hóa và sẽ bảo mật, và chúng ta sẽ get cái dữ liệu từ trong code.net mà chúng ta không cần phải put giá trị nguyên thủy vào trong cái app setting của chúng ta. Thì hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về cái service Azure Key Vault này. Thì đầu tiên chúng ta sẽ lên gõ cái từ Key Vault này. Chúng ta sẽ tạo ra một cái key mới. Chúng ta sẽ đặt cho nó một cái tên và chúng ta sẽ chọn cái khu vực Asia. Thì cái key này nó sẽ được delete sau 90 ngày. Mà chúng ta chọn disable thì cái key này ở trong 90 ngày nó có thể delete bất cứ lúc nào. Còn nếu mà chúng ta chọn enable thì trong 90 ngày thì cái key này nó sẽ không thể nào nó bị delete được, và chúng ta cũng không thể nào disable cái key. Thì bây giờ chúng ta sẽ để mặc định nó là disable. Đây, chúng ta sẽ check theo cái Vault Access Policy. Chúng ta sẽ định nghĩa theo cái policy của cái Vault Key này. Network này thì chúng ta để mặc định thôi. Cái khác chúng ta có thể để gẫm cũng được. Bây giờ chúng ta sẽ click để create, để tạo Key Vault này. Thì sau khi deploy xong chúng ta sẽ vào xem thử. Thì các bạn sẽ thấy ở đây nó sẽ có ba cái loại là key và secret key và certificate. Thì thông thường chúng ta sẽ muốn lưu những cái thông tin ở trong cái app setting, chúng ta sẽ sử dụng cái secret này. Bây giờ chúng ta sẽ tạo ra thử một cái. Thì cái tên này các bạn có thể đặt theo ý mình muốn. Giả sử như là ở trong cái ở đây chúng ta chưa có cái nào, chúng ta sẽ bây giờ chúng ta sẽ test thử. Chúng ta sẽ test cái Bây giờ chúng ta sẽ test với một cái key mẫu Google Key này thôi. Chúng ta sẽ create. Bây giờ chúng ta sẽ tạo thêm một cái nữa. Giả sử Facebook. Chúng ta sẽ định nghĩa nó là hai cái chuỗi gai cho cái giá trị. Và chúng ta sẽ tạo. Tiếp theo chúng ta cần tạo ra một cái app để chúng ta map vào những cái key này. Thì chúng ta sẽ sử dụng là ở trong đây chúng ta sẽ tạo ra một cái app. Thì các bạn vào trong cái app registration này. Chúng ta sẽ new ra một cái app thôi. Ở đây chúng ta sẽ để mặc định. Ở đây chúng ta chọn web và chúng ta khỏi put cái này cũng được. Chúng ta sẽ sử dụng cái client key và cái tenant key này. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái key client key và cái tenant key để chúng ta config, để chúng ta hiện thực code ở trong .NET. Thì tiếp theo các bạn click vào trong cái manage này, chúng ta sẽ lưu cái key này sau. Các bạn vào trong certificate secret này. Ở đây chúng ta sẽ tạo ra một cái key mới. Đây chúng ta sẽ đặt cái tên cho một cái client này. Chúng ta sẽ để mặc định luôn. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái value này và chúng ta sử dụng cái client key và cái tenant key này để chúng ta định nghĩa trong app. Thì bây giờ chúng ta sẽ quay cho làm cái app setting này, chúng ta sẽ định nghĩa ra cái chuỗi. Chúng ta sẽ sử dụng này, chúng ta sẽ copy vào. Và ngay cái chỗ cái key này chúng ta sẽ copy cái này. Cái này là secret client. Tiếp theo chúng ta sẽ cần liên kết cái app này với default này. Thì các bạn, chúng ta cần phải set cái quyền cho cái key này. Chúng ta sẽ vào cái access policy. Ở đây chúng ta sẽ create. Chúng ta chỉ cho quyền đọc những cái key đó thôi. Thì chúng ta set vào cái get và cái list này. Thì chúng ta sẽ chọn next.
Thì ở đây chúng ta sẽ liên kết với cái app mà chúng ta đã tạo bên đây, chúng ta đặt là cái app key API. Thì đây chúng ta sẽ có cái app key này, chúng ta chọn, sau đó chúng ta tạo thôi. Như vậy là cái key vault này chúng ta đã liên kết với cái app của chúng ta. Chúng ta sẽ quay lại cái project để chúng ta hiện thực code, chúng ta đọc những cái key mà chúng ta lưu hồi nãy ở trong cái key vault này. Chúng ta sẽ get những cái value từ trong đây ra. Thì đầu tiên chúng ta cần phải cài đặt cái library cho cái ứng dụng chúng ta. Nó xuất hiện đây luôn nè. Cái Azure extension chúng ta cần cái secret này. Hiện tại phiên bản 1.14 chúng ta cài đặt luôn. Tiếp theo chúng ta sẽ cần cái cài đặt cái Azure Identity. Hiện tại cái Azure Identity chúng ta đã cài rồi nên chúng ta không cần cài đặt nữa. Chúng ta đã cài đặt ở đây rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ đăng ký cái key vault vào đây. Chúng ta sẽ đăng ký tương tự giống như những cái số vịt trên đây. Ở trong đây chúng ta là cái vault URL, chúng ta sẽ new ra. Tiếp theo nó sẽ là new cái client financial. Đây, chúng ta sẽ cần những cái key mà chúng ta đã định nghĩa trong cái app setting. Thì bây giờ chúng ta sẽ đọc vào, chúng ta thêm vào đây thôi. Chúng ta sẽ tìm những cái giá trị này vào. Thì đầu tiên cái này chúng ta cần là tenant, client và client. Client ID, xong cái client app. Client secret. Secret. Chúng ta hay client secret. Bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một controller, chúng ta sẽ xử lý. Bây giờ chúng ta sẽ tìm cái secret client vào. Như vậy chúng ta chỉ cần truyền cái tên của key thôi. Thì hồi nãy ở đây chúng ta đặt là Google Key. Chúng ta sẽ trả cái key này về luôn. Thì chúng sẽ tạo ra một cái. Ở đây chúng ta có thể truy cập cái name và cả cái value. Cái value là chúng ta thì nó sẽ bạc về cái giá trị của cái key này cho chúng ta. Thì bây giờ chúng ta sẽ ganh cái project lên vào thử. Đây cái key vào. Chúng ta đã get được cái giá trị mà chúng ta lưu ở trong cái key vault. Còn nếu mà chúng ta muốn get tất cả các key mà chúng ta không cần truyền từng cái gì đó thì chúng ta có thể sử dụng. Chúng ta sẽ có cái phương thức gọi là secret client get property secret key async này. Như vậy chúng ta sẽ get được tất cả những cái key luôn.
Vậy chúng ta muốn lấy được cái value thì chúng ta sẽ secret.get secret key. Chúng ta sẽ truyền cái key chấm, và chúng ta sẽ open value. Thì với cách này chúng ta cũng có thể ghép được toàn bộ cái list về vẫn được. Thì cách này chúng ta sẽ ghép tất cả những cái key value mà chúng ta lưu ở trong cái key vault, chúng ta sẽ build lại. Thì các bạn click, chúng ta sẽ ghép được tất cả những cái key mà chúng ta lưu ở trong cái key vault này. Thì đây là cách mà đơn giản để chúng ta sẽ bảo mật được những cái giá trị, những cái thông tin mà sensitive mà chúng ta muốn lưu ở trong cái ứng dụng, giống như là chuỗi kết nối hay là những cái key mà các bạn muốn bảo mật.